Ngày 29 tháng 12 năm 2024, Hàn Quốc rung động bởi một trong những thảm kịch hàng không lớn nhất trong lịch sử. Một chiếc Boeing 737 của hãng Jeju Air đã lao khỏi đường băng tại sân bay quốc tế Muon, bốc cháy dữ dội và khiến 179 người thiệt mạng. Điều gì đã xảy ra trên chuyến bay định mệnh này? Là sự cố kỹ thuật, sai sót của phi công hay có yếu tố nào khác dẫn đến thảm họa? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ phân tích toàn cảnh vụ tai nạn, khám phá những tình tiết bí ẩn sâu bên trong vụ tai nạn này. 2 giờ 11 phút sáng, ngày 29 tháng 12. Chiếc máy bay Boeing 737 mạn số hiệu HL8088 thuộc sở hữu của hãng hàng không Jeju Air được đẩy ra từ phòng cho F, sân bay quốc tế Suvarnabhumi của Thái Lan để chuẩn bị cho chuyến bay tiếp theo. Jeju Air 2216 là chuyến bay nội địa từ Seoul đến Jeju, một tuyến bay phổ biến tại Hàn Quốc. Vừa là phương tiện vận chuyển hành khách, Jeju Air còn là hãng hàng không giá rẻ được người Hàn tin tưởng. Máy bay gặp nạn là một chiếc Boeing 737 sản xuất năm 2009, được đăng ký là HL8088 và được trang bị hai động cơ CFM International CFM 567. Máy bay có chiều dài 39,5 m với size cánh 35,8 m, có thể bay 5.765 km và có sức chứa đến 189 hành khách. Năm 2023, máy bay đã bay 1.389 chuyến bay quốc tế đến hơn 12 quốc gia và 747 chuyến bay trong nước. Khoảng 48 giờ trước khi tai nạn xảy ra, máy bay đã thực hiện 13 chuyến bay khác, bao gồm các điểm dừng ở Muon, đảo Jeju và Incheon, cũng như đến Bắc Kinh, Bangkok, Kota Kinabalu, Nagasaki và Đài Bắc. Trước chuyến bay cuối cùng, việc bảo dưỡng bắt buộc được ghi nhận là thực hiện trong 28 phút. Theo Jeju Air, không có vấn đề gì trong quá trình kiểm tra trước an toàn của máy bay trước chuyến bay cuối cùng. Cơ trưởng của chuyến bay định mệnh này đã gia nhập Jeju Air từ năm 2019 và có kinh nghiệm 76.820 giờ, trong khi cơ phó có khoảng 1.650 giờ. Ngoài ra, có 4 tiếp viên chịu trách nhiệm ở trong buồng hành khách. Chuyến bay định mệnh hôm đó có 175 hành khách, trong đó có 2 người mang quốc tịch Thái Lan và 173 người còn lại là người Hàn Quốc. Người lớn tuổi nhất trên máy bay là một người đàn ông sinh năm 1946, trong khi người trẻ nhất là một em bé sinh năm 2021. Có 82 hành khách là nam và 93 hành khách là nữ. 5 hành khách dưới 10 tuổi. Hầu hết các hành khách đều trở về nhà sau chuyến du lịch Giáng sinh trốn gói kéo dài 5 ngày tới Bangkok. 2 giờ 28 phút rạng sáng theo giờ ICP, chuyến bay 2216 lặng lẽ cất cánh từ đường băng không hại R. Máy bay vươn lên không trung bay vào không gian rộng lớn và hướng đến sân bay Muon của Hàn Quốc. Trong suốt hành trình 7, mọi thứ diễn ra bình thường theo đúng như kế hoạch. 8 giờ 54 phút sáng theo giờ Hàn Quốc, tức sau khoảng 4 giờ 30 phút của cuộc hành trình, kiểm soát không lưu sân bay Muon cho phép máy bay hạ cánh trên đường băng số 1 hướng về phía đông bắc 10 độ. Tuy nhiên, khi chuẩn bị hạ cánh thì vào lúc 8 giờ 57 phút, máy bay được cảnh báo nguy cơ về khả năng va chạm với chim. JJ 2216, nguy cơ va chạm với chim trong khu vực, vui lòng chú ý. Chỉ vài giây sau khi nhận được cảnh báo, chiếc máy bay va chạm mạnh vào đàn chim, gây hư hỏng cho động cơ bên phải. Cơ trưởng lập tức phát đi cảnh báo. Mayday. Chim đâm vào, bay vòng lại. 9 giờ sáng, máy bay thực hiện bay vòng lại và yêu cầu được phép hạ cánh trên đường băng 19, theo hướng tiếp cận từ đầu đối diện của đường băng duy nhất của sân bay. Bộ phận không lưu lập tức cấp phép cho chiếc máy bay hạ cánh lại lần thứ 2. Tuy nhiên, trước khi hạ cánh bánh đáp không thể triển khai được, bộ phận cánh tà dường như cũng không được mở rộng hết cỡ để giảm tốc cho máy bay. Máy bay buộc phải hạ cánh với tốc độ cực lớn. Đứng trước tình huống nguy cấp, cơ trưởng đã ra một quyết định liều lĩnh hạ cánh bằng bụng. Đây là một quyết định cực kỳ nguy hiểm.
Tuy nhiên, trong tình trạng động cơ bị hư hỏng, chúng ta có thể hiểu được quyết định khó khăn của ông ấy. 9 giờ 2 phút sáng, chiếc máy bay từ từ hạ cánh, bùng của máy bay tiếp xúc với đường băng. Tại điểm tiếp xúc, máy bay tạo ra các tia lửa, kèm theo một cột khói lớn kéo theo phía sau. Tuy nhiên, do bộ phận cánh tà không mở hết được, khiến máy bay không thể giảm tốc độ xuống mức thấp nhất khi tiếp cận đường băng. Do vậy, chiếc máy bay của Jeju Air tiếp tục trượt với tốc độ cao trên đường băng và đâm mạnh vào bức tường bê tông ở rìa sân bay, vỡ nát và bốc cháy dữ dội. Tất cả chỉ diễn ra nhanh chóng trong vòng vài phút. Toàn bộ 175 hành khách thiệt mạng. Chỉ 2 người trong số 6 thành viên của phi hành đoàn sống sót. Các dịch vụ khẩn cấp đã nhận được nhiều cuộc gọi vào khoảng 9 giờ 3 phút sáng và phản ứng cháy đã ban hành tình trạng khẩn cấp cấp độ 3, mức cảnh báo cao nhất của họ. Theo cơ quan cứu hỏa quốc gia, 1.562 nhân viên, bao gồm 490 lính cứu hỏa và 455 cảnh sát, đã được điều động. Đám cháy đã được dập tắt trong vòng 43 phút, trong khi các máy ghi dữ liệu chuyến bay đã được thu hồi trong ngày. Máy ghi dữ liệu chuyến bay được phát hiện đã bị hư hỏng một phần, trong khi máy ghi âm buồng lái vẫn còn nguyên vẹn. Đến 1 giờ 36 phút chiều theo giờ địa phương, lính cứu hỏa đã chuyển sang hoạt động tìm kiếm để thu hồi các thi thể. Một nhà xác tạm thời đã được thiết lập tại chỗ để xử lý các thi thể được tìm thấy, và một phòng đợi đã được tạo ra cho các thành viên gia đình nạn nhân trong khi chờ đợi tin tức từ vụ tai nạn. Đường băng của sân bay quốc tế Muan đã được lệnh đóng cửa cho đến ngày 1 tháng 1 năm 2025. Vậy một câu hỏi lớn đặt ra là tại sao phi công phải vội vàng hạ cánh như vậy? Hwang Ho-won, Chủ tịch Hiệp hội An ninh Hàng không Hàn Quốc, nói: khi phi công cố gắng hạ cánh trong tình thế càng đáp bị hỏng và ít nhất một trong 2 động cơ còn hoạt động, họ thường cố gắng câu giờ bằng cách bay vòng, xả nhiên liệu để giảm nguy cơ cháy nổ và đợi cho nhân viên mặt đất có thêm thời gian phun một lớp bọt lên đường băng, chuẩn bị ứng phó tình huống khẩn cấp. Tuy nhiên, cơ trưởng của Jeju Air dường như xác định ông không có đủ thời gian để làm như vậy, mà phải hạ cánh bằng bụng ngay lập tức. Ngoài ra, máy bay có thể đã an toàn nếu không có trạm phát sóng ELS cuối đường băng. Việc cấu trúc hệ thống ELS được xây kiên cố với chiều cao hơn 2 mét và gia cổ bằng u đất đã khiến nó bị gọi là bức tường tử thần trong thảm kịch. Giới chuyên gia an toàn hàng không cho rằng bức tường bê tông góp phần khiến tai nạn chết chóc hơn. Bởi vì nếu không lao vào nó, máy bay có thể trượt tiếp và đâm vào bức tường có kết cấu lưới thép xung quanh sân bay, rồi dừng lại ở cánh đồng gần đó một cách an toàn. Tại hầu hết sân bay, những hệ thống này được đặt trong những cấu trúc thu gọn. Ngoài ra, việc sân bay Muon chỉ có một đường băng dài 2.800 m với 2 cách gọi 01 và 19. Trong quá trình mở rộng đường băng từ tháng 10 năm 2024, chiều dài đường băng 19 có thể sử dụng đã giảm còn 2.500 m. Máy bay ban đầu hạ cánh theo đường băng 01 nhưng bất thành, dường như do đâm phải chim. Sau khi thông báo tình trạng khẩn cấp, phi công lấy độ cao rồi bay vòng lại. Trong lần hạ cánh thứ hai, phi công chọn hạ cánh theo hướng xuống đường băng 19. Vậy nếu phi công hạ cánh theo hướng ban đầu, 300 m stopway có thể giúp phi cơ giảm tốc hơn nữa và giảm thiệt hại. Đồng thời, phần safe zone của đường băng sân bay cũng không bị vỡ ra khi chiếc máy bay đi qua. Câu hỏi đặt ra là liệu sân bay này có đạt đủ tiêu chuẩn để khai thác hay không? Ngoài ra, một chi tiết mà các nhà điều tra đã phát hiện được có vẻ như có vấn đề từ phi công. Theo như video ghi lại, lúc hạ cánh lần thứ nhất, càng đáp và hệ thống cánh tà vẫn hoạt động bình thường. Mọi chuyện chỉ khác đi sau khi va chạm với bẫy chim. Tuy nhiên, theo các chuyên gia, một vụ va chạm với chim vẫn được coi là sự cố có thể sống sót. Điều đó lẽ ra không nên dẫn đến kết cục nghiêm trọng như vậy, đặc biệt là vì trong bất kỳ tình huống nào mà một động cơ không hoạt động cũng không thể làm tê liệt hệ thống thủy lực của máy bay. Một dẫn chứng khác cho thấy, khi va chạm với chim, thì video cho thấy động cơ thứ hai của chiếc máy bay bị tổn thương,
Do vậy, để tránh nguy cơ bị cháy, phi công có thể tắt động cơ sơ 2. Chỉ cần động cơ số 1 hoạt động thì máy bay vẫn hạ cánh bình thường. Tuy nhiên, lúc hạ cánh, các chuyên gia lại nhìn thấy động cơ số 2 vẫn hoạt động, trong khi động cơ số 1 bị tắt. Câu hỏi đặt ra, liệu có phải phi công đã tắt nhầm động cơ, dẫn đến toàn bộ hệ thống thủy lực bị tê liệt? Do hộp đen của máy bay bị hỏng, sẽ cần thời gian để khôi phục lại dữ liệu. Lúc đó, những câu hỏi trên sẽ được làm sáng tỏ nguyên nhân chính xác hơn về vụ tai nạn máy bay thảm khốc này. Vụ tai nạn của Jeju Air 2216 là một lời nhắc nhở đau xót về tầm quan trọng của an toàn hàng không. Chúng ta hy vọng rằng, qua những bài học rút ra từ sự cố này, ngành hàng không sẽ ngày càng hoàn thiện hơn, để không ai phải trải qua thảm kịch tương tự. Để cổ vũ tinh thần chúng tôi, các bạn đừng quên để lại bình luận cũng như đăng ký kênh để theo dõi các nội dung mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!